Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tang Thư Sinh Tứ Tập 28. Bản đồ của tự, hai giai đoạn tan rã của thân tâm và sự hiện diện của chân tâm. Sau khi kể câu chuyện về hiện tượng thân thể của Đức Karmapa vẫn giữ được hơi ấm nơi vùng tim nhiều ngày sau khi chết lâm sàng, cuốn sách bắt đầu đi vào một chủ đề quan trọng hơn. Đó là tiến trình cái chết thực sự diễn ra như thế nào. Theo cách nhìn của từ thư Tây Tạng, cái chết không phải là một khoảnh khắc xảy ra trong tích tắc. Nó là một tiến trình, một sự chuyển tiếp gồm nhiều giai đoạn khác nhau. Hiện tượng tuốt đam hay còn gọi là thập định là một trạng thái thiền định sâu cấp độ cao trong truyền thống Kim Cương Thùa của Phật giáo Tây Tạng. Khi một bậc chân từ viên tịch, họ an trú trong trạng thái này để giữ tâm thức tại tim, khiến cơ thể không bị phân hủy trong nhiều ngày, thậm chí nhiều tuần. Ngài cho rằng khi một con người qua đời, có hai tiến trình đồng thời diễn ra. Tiến trình thứ nhất là sự tan rã của phản vật chất. Tiến trình thứ hai là sự tan rã của các yếu tố tâm thức. Điều đáng chú ý là hai tiến trình ấy không hoàn toàn trùng khớp với nhau. Thân thể có thể đã ngừng hoạt động, nhưng tiến trình của tâm thức vẫn chưa kết thúc. Đó chính là điểm khác biệt căn bản giữa từ thư Tây Tạng và quan điểm y học hiện đại. Sự tan rã của phản vật chất. Theo truyền thống Tây Tạng, cơ thể con người được hình thành từ 4 yếu tố căn bản. Đó là đạn, nước, gió và lửa. Khi tuổi thọ đi đến điểm kết thúc, các yếu tố này bắt đầu quá trình phân rã dây chuyền, khiến cơ thể không thể duy trì sự sống. Biểu hiện đầu tiên xuất hiện nơi các giác quan. Người hấp hối có thể vẫn nghe thấy âm thanh xung quanh, nhưng họ không còn tiếp nhận được đầy đủ ý nghĩa của những điều đang được nói. Thị giác cũng bắt đầu suy giảm, hình ảnh trở nên mờ nhạt. Khả năng nhận biết thế giới bên ngoài dần dần thu hẹp lại. Cuối cùng là trạng thái hôn mê hoặc mất hoàn toàn sự đáp ứng với môi trường. Điều thú vị là bên ngoài nhìn vào, nhiều người cho rằng lúc ấy mọi thứ đã kết thúc. Nhưng theo từ thư Tây Tạng, đó mới chỉ là phần đầu của tiến trình. Cái đáng tan rã là thân xác, chưa phải toàn bộ sinh mệnh. Điểm khác biệt giữa y học và tứ thư Tây Tạng, cuốn sách đặc biệt nhấn mạnh đến điểm này. Đối với y học hiện đại, khi tim ngừng đập và não ngừng hoạt động, thì một người được xác nhận là đã chết. Đó là tiêu chuẩn sinh học. Nhưng theo quan điểm Tây Tạng, thời điểm ấy chưa phải là dấu chấm hết của toàn bộ tiến trình. Ngài cho rằng, thần thức vẫn còn đang trải qua những biến đổi rất sâu bên trong. Nói cách khác, sự chấm dứt của cơ thể không đồng nghĩa với sự chấm dứt ngay lập tức của toàn bộ hoạt động tâm thức. Chính từ nhận định này mà các truyền thống họ niệm Tây Tạng thường rất thận trọng trong những giờ đầu, sau khi một người vừa qua đời. Sau khi phản vật chất đi đến giới hạn cuối cùng, tiến trình thứ hai bắt đầu. Đó là sự tan rã của những cấu trúc tâm lý, vốn tạo nên cảm giác về một cái tôi. Cuốn sách mô tả rằng, khi yếu tố gió hay năng lượng hơi thở sinh học chấm dứt, sợi dây liên kết duy nhất giữa tâm và thân bị đứt rồi. Sự tan rã của yếu tố vật chất tối hậu này lập tức kích hoạt phản ứng dây chuyền vào các trạng thái tâm thức sâu thẳm bên trong. Toàn bộ năng lượng của cơ thể bắt đầu thu rút vào bên trong. Không còn phân tán qua các giác quan như trước. Không còn hướng ra thế giới bên ngoài, mà dần dần quy tụ về trung tâm. Chính vì toàn bộ tinh lực nội tại đều tập trung về luân xa tim trước khi thoát ra ngoài, nên dù thân thể người chết đã lạnh ngắt, người ta vẫn sợ thấy phần ngực của họ còn hơi nóng ấm. Theo cách giải thích của họ, đó không đơn thuần là một hiện tượng vật lý, mà phản ánh một tiến trình nội tâm vẫn đang tiếp diễn. Và khi hai nguồn năng lượng lý trí và tình cảm gặp nhau tại kinh mạch trung tâm nam cạnh trái tim, một sự thay đổi vĩ đại bắt đầu diễn ra. Những cấu trúc tạo nên bản ngã cũng bắt đầu tan rã. Những thói quen tâm lý độc hại đã chi phối con người suốt cả đời dần dần mất đi sức mạnh. Và trong số đó, 3 yếu tố được nhắc đến đầu tiên là tham, sân và si. Từ thư Tây Tạng xem đây là 3 động lực khiến con người liên tục bám chấp vào thế giới hiện tượng. Vì thế khi tiến trình chết đi diễn ra, sự suy yếu của chúng đánh dấu một bước chuyển rất lớn. Nó giống như những lớp vỏ bên ngoài của tâm thức đang dần được tháo bỏ.
để lộ ra một tầng sâu hơn mà Ngài sẽ tiếp tục gọi là bằng tâm hay chân tâm. Và chính từ đây, Tử thư Tây Tạng bắt đầu dẫn người đọc đến câu hỏi quan trọng hơn. Nếu những lớp tâm lý thông thường đều tan rã trong giờ phút cận tự, thì điều gì còn lại sau cùng? Sự hiển lộ của chân tâm và cơ hội giải thoát tối thượng. Đây có lẽ là một trong những đoạn quan trọng nhất của toàn bộ tứ thư Tây Tạng, bởi sau khi mô tả sự tan rã của thân thể và sự sụp đổ dần dần của bản ngã, cuốn sách bắt đầu nói đến điều còn lại sau cùng. Đó là chân tâm. Hay theo ngôn ngữ Đại Thừa, chính là Phật tánh vốn luôn hiện hữu nơi mọi chúng sinh. Phần lớn những gì chúng ta gọi là con người của mình, thực chất chỉ là những lớp nhận thức tạm thời. Tên tuổi, ký ức, địa vị, tài sản, những yêu ghét, những tham vọng, những nỗi sợ hãi, tất cả những điều đó đều thuộc về bản ngã. Và trong tiến trình cận tự, từng lớp một bắt đầu tan rã. Khi những lớp che phủ vô minh không còn nữa, một trạng thái sáng suốt minh mẫn sẽ hiển lộ. Ngài gọi đó là chân tâm. Ngài khẳng định, đây là giai đoạn bước ngoặt, thời khắc quyết định nhất của toàn bộ hành trình sinh tử. Là cơ hội để một linh hồn giải thoát hoàn toàn ra khỏi vòng sinh tử luân hồi. Không phải lúc còn khỏe mạnh, không phải lúc đang thiền định trong hang động, mà chính là lúc mọi thứ đang tan rã. Bởi vào thời điểm ấy, những lớp che phủ bình thường của tâm thức không còn hoạt động mạnh như trước nữa. Và vì thế, ánh sáng của bản tâm có cơ hội hiển lộ. Nhưng câu hỏi tại sao đa số mọi người không nhận ra điều này, Ngài cho rằng cơ hội ấy xuất hiện với tất cả mọi người, không riêng cá nhân nào. Nhưng không phải ai cũng nhận ra nó. Vì đối với người chưa từng tu tập hay quán chiếu nội tâm, trạng thái ấy xuất hiện rất ngắn ngủi, giống như một tia chớp lóe lên giữa bầu trời đêm. Nó xuất hiện, nhưng không được nhận biết, rồi nhanh chóng biến mất. Tâm thức lại tiếp tục bị cuốn theo những tập khí và nghiệp lực quen thuộc. Chính vì thế mà cơ hội giải thoát trôi qua gần như không được nhận ra. Vậy đối với người tu tập, thực hành thiền định thì sao? Và vì sao các danh sư Tây Tạng chủ động nhập thiền khi lâm chung? Đến đây, cuốn sách giải thích một hiện tượng mà người ngoài thường cảm thấy khó hiểu. Đó là vì sao nhiều vị danh sư Tây Tạng lại chọn nhập thiền ngay trong giờ phút cuối đời. Theo cách nhìn của họ, đây không phải là một nghi thức, cũng không phải để biểu diễn năng lực tâm linh, mà là sự chuẩn bị cho thời khắc quan trọng nhất. Người đã thực hành thiền định nhiều năm, được cho là đã quen thuộc với những trạng thái tâm thức sâu xa. Vì thế khi tiến trình tan rã bắt đầu diễn ra, họ biết mình đang trải qua điều gì. Giống như một người đã có sẵn bản đồ trong tay, họ không còn hoảng loạn trước những biến đổi của thân tâm. Ngược lại, họ sử dụng toàn bộ sự tỉnh thức để nhận biết từng giai đoạn đang xảy ra. Và khi trạng thái tinh quang xuất hiện, họ cố gắng an trú trong đó lâu nhất có thể. Cho nên mỗi khi một yếu tố vật chất hay tinh thần tan rã, họ tập trung ý chí, tri tuân các bài chú đặc biệt, quán tưởng các biểu tượng mandala hoặc các hình ảnh thiêng liêng đã ghi giữ trong tâm từ trước để giữ sự tỉnh thức trọn vẹn từng giây. Cho đến khi bản ngã tan hết, chân tâm tỏ rằng, họ tập trung toàn bộ năng lực định cốt lõi để hòa nhập vào trạng thái uyên nguyên bất động của vũ trụ. Điểm này tương đồng với Kinh A-di-đà, như trong lời chỉ dẫn trong Kinh Văn Tịnh Độ của Phật giáo Đại Thừa. Hành giả được hướng dẫn nhất tâm niệm danh hiệu Đức Phật A-di-đà trong giờ phút lâm chung. Mục đích sâu xa không chỉ nằm ở việc đọc danh hiệu, mà là cách dễ nhất để đưa tâm thức vào trạng thái chuyên nhất, không tán loạn, còn gọi là nhất tâm bất loạn. Dù ngôn ngữ và phương pháp có khác nhau, điểm gặp nhau vẫn nằm ở chỗ này. Đó là giữ được sự tỉnh thức và định lực trong thời khắc quan trọng nhất của đời người. Bởi theo cách nhìn của Tú Thư Tây Tạng, khi bản ngã tan rã và chân tâm hiển lộ, đó không chỉ là sự kết thúc của một đời sống, mà còn là một cánh cửa đặc biệt, một cơ hội hiếm hoi để vượt lên trên vòng xoay sinh tử mà con người đã trôi lăn trong vô số kiếp sống. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.